cần Shimano Border. Đây. Đây chỉ là cây cần giá bình dân thôi nha các cụ nhá. Đây là một cái cây là 8H. Đây. Màu chủ đạo là màu đen. Cần này là vân xoắn carbon toàn thân nha. Ngọn này nó phải 2,4 ly. Tất cả các ngọn của nó đều là vân xoắn nhá. Hàng này nhà em về đủ size từ 3m6 cho đến 6m3. Mũi lóng vào đó phôi rất dày nha.